Chào mừng thành công cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 16 và Hội đồng Nhân dân các cấp và thiết thực chào mừng kỷ niệm 95 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh. Đoàn thanh niên các đơn vị, phường Hồng Ngự, phường Cao Lãnh, Mỹ Trà và Mỹ Ngãi vừa phối hợp tổ chức chương trình tình nguyện vì biên cương năm 2026 tại đồn biên phòng Bình Thạnh. Tại chương trình, ban tổ chức đã trao 10 xe đạp, mỗi chiếc trị giá 2 triệu đồng và 20 suất học bổng, mỗi suất 500.000 đồng cho thanh thiếu nhi, học sinh có hoàn cảnh khó khăn, vượt khó học giỏi khu vực biên giới, do Công ty Cổ phần Thương mại Dầu khí Đồng Tháp hỗ trợ. Đồn biên phòng Bình Thạnh trao bản tượng trưng hỗ trợ 100 lá cờ Tổ quốc cho chi đoàn khóm Bình Thạnh B và khóm Bình Lý thực hiện công trình tuyến đường cờ Tổ quốc. Dịp này, Ban Thường vụ Phường đoàn Hồng Ngự còn phối hợp với đồn biên phòng Bình Thạnh tổ chức cho các bạn đoàn viên thanh niên tham quan cột mốc biên giới. Tại đây, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng đã trực tiếp giới thiệu cho các bạn đoàn viên hiểu rõ về quá trình phân giới cắm mốc nhằm đánh dấu bảo vệ từng tấc đất thiêng liêng của Tổ quốc.